Tết đến xuân về rồi, anh chị em cô dì chú thím nào có nhu cầu mua mật nho, rượu nho, hãy liên hệ với Cú Đám Thép, cơ sở nhà làm, đảm bảo chất lượng, nguyên chất 100%. Ok, chào tất cả bạn đã quay trở lại với channel mình. Hôm nay đi Sài Gòn chơi các bạn. Mình ở đây địa chỉ nào con quên rồi cô? 231 231 Phạm Văn Hai, thành phố Hồ Chí Minh các bạn. Hôm nay mình sẽ review cho các bạn quán cà phê cực kỳ thú vị là cà phê chó các bạn. Ở đây có rất là nhiều chó luôn. Bây giờ mình sẽ vào mình review cho các bạn từng loại chó nha. Cái con này con gì con quên rồi cô? Ôi ôi, các bạn nhìn nó dễ thương không? Ê cắn. Đó, mình đưa vô như vậy thôi chứ nó không có cắn đâu các bạn. Ô múp kìa. Ôi nè, nằm xúc lốt. wow, ở cái lầu này rất là nhiều luôn. Nhìn mấy bạn thấy mến người không? Nhìn ra nhìn mặt anh thảm không? Còn con này nhìn trắng rất là đẹp luôn các bạn. Đó, trong này con nào to nhất? Cái này nè. Con này là khủng khiếp nè. Ê, dậy chơi với mình tí bạn. Dậy đứng lên. Khủng khiếp luôn, con này chắc cũng khoảng cỡ hơn trên 50 kg đúng không? Dạ, bé này nó 45. 45 hả? Quá khủng khiếp luôn các bạn. Còn con này Bé đó là giống Chao. Nói chung là trong tất cả các loại trong chó này là đụng con nào cũng được, không cắn đúng không? Dạ. Nhìn mặt nó rất là dễ ghét luôn các bạn ơi. Ơi, đứng lên anh review chút xíu nha. Đó, nó mà thấy người vô là nó bay tới, nó không cho vô các bạn. Đó từ từ bệt đổ nha. Ủa, sao giờ này quán hơi quán vậy ta? Dạ. Bình thường đông lắm không? Dạ. Bình tối đông lắm không? Tại ngày thường là không có khách nhiều thôi nên anh thì thoải mái chơi với mấy bé. Để tới anh ôm chút xíu coi. Cho mình ôm chút xíu nha. Còn con này cái gì? Trời, con này Con này cái gì ta? Dễ thương quá, ôm miếng nha. Ôm hôn miếng nha. Đó, rất là dễ thương luôn. Rồi có đồ ăn cho chó không anh? Dạ có. Cho em đồ ăn. Bấy giờ em biết đồ ăn. Bệnh lết đó cũng đồng. Ở đây có rất là nhiều chó luôn các bạn. Nhưng mà có một đặc điểm ở đây là nó không có bay mùi nhiều, đúng không? Phải nói nó rất là sạch luôn. Con này bay lên đây nằm kìa. Bé đó nó nhát. Con này nhát hả? Dạ. Ủa em nghe nói là dòng chó Alaska này mình phải nuôi ở trong môi trường lạnh đúng không? Dạ, cũng được mà máy quạt cũng được. Nếu mà nhà anh chị có điều kiện thì trong đấy ở đấy là. Ở cái lạnh dưới cái quạt nó sẽ thích hợp với nó hơn. Dạ. Ồ, con này nhìn y như bạc rê luôn à. Phải không? Trong con này có con nào bắt bắt tay được không? Cà nó bu. Này Vũ coi chừng nó nha. Bu rồi. Ồ, 453. Con này là khủng khiếp nhất này các bạn. Ồ, hai con chó này đen thui luôn à. Con này với dưới con kia là ba con to nhất. Trời ơi.
Con này rất là đẹp luôn các bạn. Tại mình rất là thích mấy con chó nhỏ nhỏ như thế này nha. Chó này tên gì kìa anh? Dạ cái đó là phốt sóc rồi. Phốt sóc hả? Đó nhìn đẹp không? Ôi trời ơi. Ca. Ý. Lông mới dày. Trời, em chơi với chó không? Chơi với chó không? Không chơi chó đúng không? Cầm điện thoại. Cầm máy quay. Đây tới ăn ôm miếng không? Miếng không? Ăn ôm miếng nha. Ủa giờ miếng này cho đây chia vô. Đó. Dắt lên cái dây này. Không miếng hả? Không miếng. Không miếng. Anh bé đó lên được đó. Ồ, bây giờ mình sẽ ẵm thử một bé. Bé này là Này, con này bự nhất. con này 50 kg đúng không? Ôi. Anh ẵm cái nha. Ẵm cái nha. Ui ôi, làm hết hồn á. Ẵm cái nha, ẵm cái nha. Ẵm thử nọ không? Ẵm cái nha, đừng có nóng nha. Nha. Có anh có đồ ăn không? Dạ có. Bán về với đồ ăn. Đừng có nóng nha. Dạ. Ở đây có bán gói đồ ăn cho chó các bạn. Chó này anh bán nhiêu? Dạ, bịch đó là 40.000. 40.000. Với là Ăn mới biết bắt tay á, anh hỏi tay đâu. ăn là bước bắt tay đúng không? Ví dụ như bé đen cái bên anh cũng vậy. Bây giờ là nào bắt tay là cho ăn nha. Nè, ai bắt tay? Từ từ. Không có đâu, ăn đâu. Từ từ bắt tay, thì tiền nào bắt tay mới cho ăn. Mắt này. Ủa, ai dưới vậy thì. Bây giờ bỏ vô đây con nào Đậu. Giơ tay ra. Đậu là mấy bạn chia cho mỗi em một chút xíu đó nha. Đó. Trời. Rồi em này. Ăn đi con. Ồ, nó liếm kìa mấy bạn ơi. Còn con này Bé này là biết bắt tay, anh hỏi tay đâu mà tự động nó biết bắt. là cái con này biết bắt tay không? Dạ. Nè, thằng này thấy thương lắm nè. Nè, trời ơi trời. Đậu xanh bây giờ ăn nó quánh lộn các bạn. Đem lên thử cho anh coi nha. Nè, Em xin nha. Ngồi xuống. Tiếp bên ngồi xuống. rồi xuống bắt tay mấy bạn. Tay đâu? Tay đâu? Đây nè, đồ ăn đây nè. Coi nè, nó đưa tay lên đâu? nè. Đúng rồi, tay bé lên này nè. cũng biết bắt tay. Bắt tay cái cho ăn nha. Không sao hết. Nè, bắt tay cái là cho ăn. Ui dồi ôi. Nè, cho con này nè. Ăn cái đừng có cắn tay nha. Cái lộn ăn lòng. Ăn mà giành lộn có lộn luôn thôi. Nè, để dưới này lần nào ăn đi mà. Bọt quá, bọt tụi bay quá. Có khi nào mà cho nó ăn nó lỡ cắn mình không cô? Không có cắn mà nó cứ dằn chứ tụi nó không dằn qua dằn lại gì đó. Thường thì mấy bé nó sẽ không có cắn người, chỉ có cắn nhau thôi. Chỉ có cắn nhau thôi mấy bạn. Ở dưới lầu hả? Đúng rồi. Cũng vì miếng ăn không mà anh em chúng ta cắn nhau là sao? Anh em kiểu gì hả? Nè, đây nữa nè. Đó, má đã hoài vậy đó chị nói. Không? Thôi này ống nhỏ bên kia đi. Ở đây Không, này quá văng à. Nè, nè. Đó. Cắn lượm. Nè, rồi. Cứ đèn. Rồi hết rồi mấy anh ơi. Cứ đèn thì quạnh nhất nè. Cái mặt ảnh. Nhìn mặt ảnh buồn. Mặt cái sầu đời. Mặt ảnh sầu đời thì chó này nhìn mặt sầu đời quá các bạn. Bắt tay cái nha. Bé đó tên Ben, bắt tay cái Ben. bé tên cái. Ben, bắt tay cái. Đi đi đi. Này nè. Bắt tay cái nha. Nhìn nó ngầu quá các bạn ơi. Coi kìa. To khủng khiếp luôn á. Hả? Bằng cái gì người ta 50 kg mà có 40 mấy kg mà bằng. Khủng khiếp luôn các bạn ơi. Con này nó có thể đứng được nha các bạn. Bắt tay cái nha, bắt tay bạn bắt tay với mình cái nha. Đó, rất là dễ thương luôn. Úi rồi bắt tay nha. Nha. Đó, đứng được luôn ạ. Nhìn nha. Điêu luyện không? Bắt tay miếng, bắt tay miếng. Bắt tay miếng. Rất là dễ ghét luôn. Ở đây chúng ta uống cà phê thì cũng có mấy cái gọi thức ăn các bạn. Đó, bánh đồ cho chó ăn á, mình có thể mình mua mình mua bánh để mình đút cho nó ăn thì nó sẽ mến mình hơn các bạn. Đó. Còn đây là ly nước của em đúng không? Đúng rồi. Uống hả? Ly nước thì cũng giá cũng rất là bình dân các bạn, 40-50 ngàn thôi. Ngon vậy ta. Yên rê hết 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 con chó. Rất là lớn luôn, ở dưới lầu thì có 2-3 con thôi. Qua bên đây thì chó nhỏ không?
Đây có 2 con các bạn, đây chó nó hơi nhỏ nha các bạn, nhìn rất là dễ thương luôn. Hôm nay mình lên Sài Gòn thì mình có ghé vào đây, mình thấy ở đây rất là hay luôn các bạn. Ghé vào đây sẵn mình quay một cái vlog cho các bạn xem luôn. Đó thì địa chỉ mình bỏ vào trong phần mô tả nha các bạn. Và phần mô tả các bạn nào muốn tới đây uống cà phê, trải nghiệm với cà phê chó Alaska, một trong những loại chó nói chung là nó sống ở môi trường lạnh. Thì nãy giờ các bạn xem clip cũng khá dài, cho mình kết thúc clip tại đây các bạn. Rất là cảm ơn các bạn đã xem clip của mình luôn. Bây giờ thì bye bye. Ok, gần Tết đến nơi các bạn có người yêu dẫn đi chơi chưa? Chưa đúng không? Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái ứng dụng có tên là ListMap. Ứng dụng này có giúp chúng ta tìm kiếm người yêu cực kỳ đơn giản luôn các bạn. Các bạn hãy vào CH Play hoặc là kéo xuống phần bình luận, mình có để link ở dưới các bạn. Các bạn tải ứng dụng đi về tìm kiếm một nửa của mình. Chúc cho tất cả các bạn thoát khỏi kiếp FA.